đồng lai hợp lực, phù hợp ban thiện tác, phúc tứ dư toàn dân xã Tắc Khê, phong hòa vũ thuận, ngũ cốc phong đăng, gia súc phát triển, bệnh tật giải trừ, quốc thái dân an, khang ninh thịnh vượng. Đệ nhất thần nông đại đức vi tiên, ban phúc ban lộc đông phương. Đệ nhị hoàng trùng thần linh, ban phúc ban lộc nam phương. Đệ tứ thổ địa thần linh thôn Nà Phái, ban phúc ban lộc tây phương. Tứ gieo lộc vãi lộc đầu xuân. Dạ,